Xin chào quý anh chị và các bạn đang xem chuyên mục kiến thức sức khỏe trên kênh Tumi TV. Ở nước ta tồn tại một quan niệm dân gian gọi là trúng gió, được hiểu nôm na là bị gió độc xâm nhập vào cơ thể. Theo Đông y gọi là bệnh thời khí, theo Tây y gọi là bệnh cảm lạnh. Nguyên nhân trúng gió là do yếu tố thời tiết như là nắng, gió, trời lạnh, sương giá, mưa tác động đột ngột lên cơ thể, làm cơ thể không kịp thích nghi để phòng vệ, khiến khí độc từ môi trường xâm nhập vào cơ thể qua lỗ chân lông và đường hô hấp, gây ra một hoặc nhiều triệu chứng như là ớn lạnh, mỏi mệt, phát sốt, nhức đầu, buồn nôn, đau bụng hay là uể oải, nhức mỏi tay chân. Vậy gió độc này là gì? Và tại sao trong quan niệm dân gian chỉ có bạc mới trị được gió độc? Theo như nhiều tài liệu cho biết thì trúng gió là trạng thái con người bị nhiễm các khí độc qua da. Khí độc thấm vào cơ thể qua da tại các lỗ chân lông. Trong cái gọi là gió độc này thì hầu hết là hợp chất của lưu huỳnh. Vì thế khi cạo gió bằng vòng bạc hay các dụng cụ cạo gió bằng nguyên tố bạc sẽ có hai tác dụng. Thứ nhất là bạc tác dụng với các khí của lưu huỳnh, hút các khí của lưu huỳnh ra khỏi cơ thể, tạo thành hợp chất bạc sunfua có màu đen. Lúc này chúng ta sẽ thấy bạc cạo gió bị sẫm màu đi. Bạc và thủy ngân là hai kim loại rất dễ dàng phản ứng với lưu huỳnh. Khi lượng khí độc lưu huỳnh trong cơ thể được nguyên tố bạc hút ra ngoài thì cơ thể sẽ phục hồi trở lại. Thứ hai là bạc có tác dụng diệt khuẩn, nên từ thời xa xưa, cha ông ta đã biết sử dụng các đồ bằng bạc như là bát, đũa để đựng thức ăn. Khoa học đã kiểm chứng là từ thời La Mã, các tướng lĩnh khi đi chinh chiến ở xa rất ít khi bị bệnh dịch tả hay các bệnh khác. Đơn giản chỉ là cốc nước uống và các đồ dùng của họ đều làm bằng bạc. Trong khi các đồ dùng của các binh lính thì lại làm bằng đồ thiết. Trúng gió hay nhiễm khí độc là hiện tượng không thể tránh khỏi trong cuộc sống. Tuy nhiên, nếu biết cách xử lý khi bị trúng gió thì sau vài ngày cơ thể sẽ khỏe mạnh trở lại. Ngược lại, nếu để bệnh diễn biến âm thầm sẽ gây ảnh hưởng đến các bộ phận khác trong cơ thể. Trúng gió thường xảy ra vào thời điểm giao mùa, khi thời tiết thay đổi thất thường, từ nóng sang lạnh, từ lạnh sang nóng, thời tiết nắng, gió, trời lạnh, sương giá, mưa khiến cơ thể chưa kịp thích ứng. Bất kỳ ai cũng có thể bị trúng gió, đặc biệt là người già, trẻ em, người đang bị ốm hoặc đang điều trị bệnh. Triệu chứng khi bị trúng gió đầu tiên là cảm giác ớn lạnh gáy, sống lưng và tay, chân khi khí độc bắt đầu xâm nhập vào cơ thể. Tiếp theo, khí độc tác động thần kinh làm cho người bệnh sẽ cảm thấy là nhức đầu, chóng mặt, say sẩm mặt mày, dẫn đến hiện tượng buồn nôn, thậm chí là nôn mửa. Khi khí độc lan tỏa toàn thân sẽ dẫn đến đau bụng và tiêu chảy. Nặng hơn có thể gây hôn mê, chân tay co cứng. Nếu không được cấp cứu kịp thời, trúng gió sẽ để lại di chứng phong thấp, tê thấp, mất khả năng đề kháng. Vậy khi bị trúng gió chúng ta phải làm gì? Nếu bị trúng gió, bệnh nhân có thể xử lý tại nhà. Theo Đông y và Tây y sẽ có các cách xử lý trúng gió khác nhau, do cách nhìn nhận nguyên nhân của trúng gió khác nhau. Theo Tây y thì trúng gió tương đương với hiện tượng cảm không rõ nguyên nhân. Do đó sẽ chú trọng xử lý các triệu chứng bệnh với các loại thuốc điều trị triệu chứng như là hạ sốt, giảm đau, kháng histamine. Ngoài ra còn có thể bổ sung thêm vitamin để tăng sức đề kháng cho cơ thể. Nên các bác sĩ thường chỉ định uống thuốc cảm paracetamol đơn thành phần hoặc kết hợp nhiều thành phần. Còn theo Đông y, khi trúng gió sẽ sử dụng phương pháp cạo gió vùng cổ, bụng, lưng, chân, tay bằng đồng xu bạc hay các vật dụng tròn nhẵn kết hợp với dầu gió, hoặc sử dụng phương pháp hút giáp. Tuy nhiên, không áp dụng phương pháp này đối với người cao huyết áp, người quá gầy, người già đang bị bệnh nhiễm trùng, bệnh miễn dịch, trẻ em dưới 3 tuổi và phụ nữ mang thai. Sau khi mà mình cạo gió thì nên uống nhiều nước nóng, có thể đắp chăn để ra mồ hôi, uống trà gừng, nước gừng tươi giã nát để trung hòa hàn khí. Làm nóng gan bàn chân. Đối với người bị bất tỉnh thì chúng ta cần bấm huyệt nhân trung nằm ngay dưới gốc mũi ở vị trí 1/3 trên của rãnh nhân trung, giúp cho bệnh nhân tỉnh lại. Đặt bệnh nhân nằm đầu thấp hơn là chân để tăng lượng máu nuôi dưỡng não. Để tư thế nằm nghiêng đầu sang một bên để tránh tuột lưỡi hoặc hít phải chất nôn vào phổi. Đắp chăn ấm, tránh gió lùa.
Khi bệnh nhân tỉnh táo hoàn toàn, có thể ăn cháo hành, tía tô để làm ấm cho cơ thể. Trong trường hợp bệnh nhân không tỉnh lại thì cần đưa ngay đến các cơ sở y tế để điều trị. Nếu mà người bị trúng gió có các biểu hiện trầm trọng hơn như là người lờ mờ, mệt mỏi, khó thở, hãy đưa ngay tới cơ sở y tế gần nhất để được trợ giúp. Và làm gì để phòng ngừa trúng gió? Để phòng ngừa trúng gió, chúng ta cần giữ cho cơ thể ổn định và tạo điều kiện để cơ thể thích nghi với thay đổi của môi trường. Như là khi mà mình di chuyển từ phòng có máy lạnh ra môi trường bình thường thì mình nên đứng ở cửa một lát để cơ thể thích ứng với môi trường bên ngoài, rồi hãy ra khỏi đó. Nếu thời tiết lạnh, trước khi ra ngoài đường thì chúng ta nên đội mũ che tay, quàng khăn để tránh gió lưu vào tai, cổ là những nơi dễ bị nhiễm lạnh nhất. Còn đối với người cao tuổi thì nên đợi khi có ánh sáng mặt trời, sương tan, rồi mặc ấm, đội mũ, quàng khăn đầy đủ để tránh gió và đột quỵ. Nếu mà phải ra ngoài vào ban đêm, thời tiết lạnh thì cần khoác thêm áo. Ban đêm khi đi ngủ cũng nên đóng cửa sổ để gió không lưu vào phòng, tránh bị khí độc nhiễm vào cơ thể. Không nên uống rượu để làm ấm cơ thể khi mà bị cảm lạnh. Tránh nơi có gió lùa khi tắm, lau người nhanh để không bị mất nhiệt và nhiễm lạnh. Không nên tắm khuya hay tắm bằng nước lạnh. Khi ngồi trong phòng điều hòa, tránh luồng khí lạnh phả ra từ phía sau lưng, gáy. Thường xuyên vận động vai gáy, cổ để máu huyết lưu thông. Khi ngủ dậy nên nằm trên giường tầm 5 phút cho tỉnh hẳn trước khi mà bước xuống giường. Tăng cường thể dục thể thao, bổ sung vitamin để tăng sức đề kháng cho cơ thể. Trúng gió của nhân gian hay nhiễm khí độc của y học là như vậy đó. Với thông tin trên, hy vọng sẽ giúp mọi người hiểu thêm về trúng gió, một bệnh khá là phổ biến nhưng cũng không nên xem thường. Hiểu và bảo vệ sức khỏe là việc luôn luôn cần thiết phải làm. Chúc quý anh chị và các bạn luôn luôn vui khỏe. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.